Morning everyone, chào quý vị. I'm at a loss. I don't know what to talk about because everyone seems to be so peaceful. Thầy không biết nói gì. Thầy thấy quý vị ai cũng có vẻ an lạc lắm. Anyone still in pain? Có ai đau đớn gì không? Physical pain, your legs, your knees, your ankles. Anyone? Ai còn đau đớn gì không? Yes? It still hurts? In full lotus or half lotus? Full lotus at the end. How about you, sir? Okay. Where does it hurt? Alongside the knee, outside the knee. Where did you have an injury before? And the pain, is it throbbing? Does it burn? Okay. Do you meditate every day? How long? 30, 40 minutes and the pain comes? Okay. Thì hỏi là ai còn đau chân không? Thì như ai cũng có vẻ còn đau chân hết. Ông này cũng đau, cô này cũng đau, cái vị chắc cũng đau. No pain, no gain. First of all, thứ nhất á, nó đau là tốt. Okay. Do not be afraid, đừng có sợ. I'm telling you, I'm sharing with you right now. Nói cho vị biết á. The only pain you should be afraid of is the burning pain. Khi nào đau mà nó giống như nó nóng, nó đốt vậy đó, thì cái đó đau is not a good thing. Otherwise, the throbbing pain is a good thing. Ngược lại, cái đau mà giống như nó bị cái đau như nó bị cháy, bị đốt vậy đó, thì cái đau nó tai hại lắm, không tốt, phải ngừng lại. Còn nếu đau mà chỉ đau chẳng hạn, cái đau nó bị kiết như vậy, đau rất là tốt. The spasm, right? Throbbing, it's sometimes at the low level, there's muscle spasms, or it's sort of like a throbbing, like it's a very good thing. Ngược lại, cái bị đau mà giống như nó bị bắp thịt, nó giật. I had a person who has spasm in his knees. He came from the other temple, the Taiwanese temple. The Taiwanese temple. They have many branches, very famous world over. And he had spasm in his knees. Giống cái ông kia, cái ông người da trắng cái tới chùa cách đây mấy tháng, thầy dạy thiền, thì ông về ông tự tu một mình. He only learned taught him full lotus. He came back and practiced by himself. Never came to the temple. Rồi ông về ông tự ngồi thiền một mình ở nhà. And he started having spasms in his muscles around his knees. Ông know cái bắp thịt nó bị cái giật sau này nó chỗ cái đầu gối đó. Ông sợ, so he's afraid. Didn't go away. He came and saw me. 2 tháng sau ông tới ông gặp thầy thì hỏi thầy ra sao. I said don't worry, keep on sitting. Thì nó cứ ngồi tiếp đi. Sit longer. Nó ngồi lâu hơn. Đừng có sợ, don't be afraid. And he came back, he practiced, who knows what he did, and then he got worried, so he went to see a doctor, rồi ông về ngồi tiếp, không biết làm gì, không rõ. And the problem is when you go home, you do those things, I have no clue what you're doing, so we can't make recommendations for minor adjustments. Cái gì ông tới chùa, thầy không biết làm sao mà giúp cái gì mà điều chỉnh lại cái
sửa tí xíu, những lái xe những cái người chỉnh tí không thể nào đường mình nó thẳng hết. And so he got worried and he went and saw a doctor. And tới gặp bác sĩ, and doctor says, I need to do an MRI, you have to stop meditating. Bác sĩ lập tức nói là phải chụp MRI, phải ngừng thiền ngay lập tức. This is very bad, and so on. And so he said, you know, I trusted you, and you gave me advices, and yet you get me into trouble. Liên lạc với thầy by email, by the way, and that's girls. So they send you an email. That's when you know you're in trouble, because it's the ground for legal actions. That's what happened in this country. Cái xứ này khi người ta gửi email tới á, cái gì cẩn thận á là có thể họ sứ soạn để kiện mình đó. Okay. So I said, I backed off immediately. I said, okay. I said, stop. Okay. Slow down. Don't do it anymore. Thì nói là đừng có làm nữa. Đừng bớt thiền đi. And 2 months later, he continued. He said, you know, I really feel you're giving me bad advice. And he kept on complaining. Ông than tiếp. And I tell you what happened. Tôi nói cho vị nghe. It's called karmic obstruction. Cái đó gọi là cái chướng ngại đó, công việc tu hành. The spasm, the muscle spasm he experiences, cái bắp thịt nó giật như vậy, or the throbbing pain you experience, right there, okay, in your knee, on the side of the knee, okay. Hoặc là hoặc là cái đau đầu gối ông này mà nó lâu nó giống như bị nó bị lâu nó nhói như vậy. Okay. That's a sign that you're about to break through. Cái đó là nó sắp thông qua cái phần đó. CNC, you know what I'm talking about? Do you understand what I'm talking about? What it is that, ý nghĩa là như vậy này. When you meditate, khi vị ngồi thiền đó, you building up your chi, you packing your chi around your navel. Quý vị đang tù cái khí lại nơi cái đan điền quý vị. So far so good, that's natural. Every time you meditate, you pack your chi there. Mỗi lần khi mình ngồi thiền là khí nó tù lại đan điền. That's where it goes. Okay. And then it circulates. Bắt đầu nó đẩy đi throughout your body, nó đẩy khắp tất cả người quý vị. So far so good. Okay. Now, there are two cases. Có hai cái trường hợp. Number one, you go to a typical Zen class, meditation class. They don't teach Chan out there, so I can't say Chan. Vipassana class, quý vị tới lớp thiền thường, mà thường mấy lớp thiền người ta dạy ngoài kia đó. Okay. The emphasis is for you to feel good after the session. Vì ngồi thiền như vậy là cái mục tiêu của họ dạy cái việc khiến cái vị thoải mái, an lạc. Yes, đúng không? That's what people are seeking. Okay, that's a good thing. Cái đó là tốt. Okay, it helps recharge your battery. Như vậy nó giúp cái vị hồi phục lại sức khỏe. Okay, but the drawback is, nhưng điều ngược lại, cái khuyết điểm là gì? You stuck. You're not making progress. Quý vị đang bị kẹt. Quý vị không tiến bộ. All you're doing is, this will happen. Thường như chuyện xảy ra như vậy này. Your battery, you know, gets charged up after sleeping. Sau khi ngủ rồi bình điện quý vị nó đầy. After you use during the day, it gets discharged. Xài để nó xuống. And you meditate, you bring it up. That's it. Rồi khi mình ngồi thiền, thì đem cái điện lên lại. That's all you're doing to yourself. You feel good and you feel better and you feel peaceful and everything. Khi thấy an lạc, thấy sung sướng, thấy thỏa mái hơn lúc trước. Okay. That's a good thing in meditation. Thiền là rất là tốt. It's a very good thing. Okay. However, you still at status quo. Cái vị vẫn kẹt ở chỗ này. It's still the same as before.
So far so good. When we teach you meditation in Chan, cái thiền chúng tôi á, thiền chúng tôi đó, our doctrine is progress. Chủ trương chúng tôi là tiến bộ. You don't have to make progress. Quý vị không cần phải tiến bộ. Okay. You can learn, you can practice and do Chan, you get the same benefits. Tu thiền theo thiền tông chúng ta đó, thì quý vị sẽ được cái an lạc. You get the peace and bliss, you get the recharge your battery. Quý vị bị ở đây, that's natural. Happens naturally. Happens actually faster with Chan. Thì cái thiền chúng ta thì nó làm một cái sạc bên điện, nó quý vị nó lẹ hơn nhiều. Okay. But what we recommend you to do is push yourself, push the envelope. Thì chúng tôi chủ trương quý vị nên cố gắng thêm một tí nữa. Okay. So we ask you, we recommend you sit longer. Mình chưa khuyên chúng tôi khuyên quý vị rất là giản dị, ngồi lâu hơn một tí. And we recommend you endure the discomfort more each time. Như khuyên quý vị mỗi lần ngồi như vậy thì nhận cái đau hơn một tí thôi. Just a little bit more than the last time. That's all you have to do. That's what it's called progress. Nếu quý vị mỗi lần ngồi như vậy mà nhận cái đau hơn lần trước tí xíu thôi. I'm talking about for some people 20 seconds more than the last time. Như khi chỉ ngồi 20 phút hơn lúc trước thôi. Ngày hôm qua thôi. Than yesterday. Another 20 seconds tomorrow. Another 20 seconds more the day after tomorrow. And so on and so on. And lo and behold, in a week, you progress. Quý vị cứ mỗi ngày cứ thêm một tí thôi. Mỗi ngày thêm một tí như vậy, bỗng nhiên một tuần mà qua một cái quý vị thấy mình tiến bộ. You are physically making progress. Quý vị đang tiến bộ. Okay? That's what you have to keep in mind. Phải nhớ như vậy. And there's a price to pay. Và quý vị làm như vậy phải trả một cái giá. You see these things, these discomfort increasing and the pain increasing. Quý vị ngồi lâu hơn như vậy, tự động sẽ thấy nó khó chịu hơn và thấy nó đau nữa hơn. And you see the things that and that's what you see the symptoms like the spasm. Nói cách khác, cái mấp thịt nó giật hoặc là cái đầu nó nhói lên. Okay, that's a very good sign because the chi now is trying to break through around the bend of your knees. Thành như hàng cái ông này cũng nói cái đầu gối nó đau như vậy, bên hông, bên vai, cái đầu gối nó đau như vậy. Và tại vì là cái khí đó nó đang thốc qua từ từ, nó nhói một cái. Ok, khi nó thốc rồi một cái là nó nhói. Ok, sau nó kẹt lại. So what happens with the first spasm, first twinge is it puts through. And then it gets stuck again. And the next twinge, it pushes through again. You see that? So it keeps on pushing, it gets through. It keeps on pushing, it gets through. That's why you have these cadences of spasms, of twinges of pain. Thì quý vị thấy nó cứ đẩy một tí, xong dồn là ngồi tiếp, xong nó đẩy thêm một tí nữa. Một lần nó đẩy một cái là nó nhói lên một cái, nó đẩy một cái là mình nhói một cái. Thì như vậy quý vị thấy mình đang tiến bộ. Chi nó đang mạnh. Your chi is getting stronger. That's why you have these twinges of pain, spasms in your muscles. In some cases, that's a sign of progress. What do most meditation teachers tell you? What do most doctors tell you? Stop. Và những người thầy dạy thiền khác ta làm gì? Ta nói quý vị ngừng lại. Okay. Và bác sĩ khuyên quý vị ngừng lại. Because they don't understand. Oh, no, very, very open-minded orthopedists. Actually, they're one who are just they make a lot of money, so they better know what they're doing. Ông này cái bác sĩ chân của ông nói là không sao, cứ ngồi tiếp. Nói dạ ông này cũng giỏi, bác sĩ này giỏi, tại vì bác sĩ chân đó, bệnh chuyên môn chân là họ làm nhiều tiền nhé. I read a report on online says orthopedists make around $440,000.
Only cardiologist only makes $400,000. He's poor doctors. Your heart doctor only makes $400,000. Your foot doctor makes, orthopedist, a foot doctor, right? Okay. 440,000. It's a good field to go right away, by the way, for Tiana. So it's a good thing. I would not worry about it. Actually, to me, that's why this is to tell you that when you follow the regimen of increasing a little bit every day, thành cái vị nói cái vị nghe, khuyên cái vị nếu mà mỗi ngày chỉ có ngồi tu như vậy, chỉ có thêm một tí thôi. I ask and recommend for you again. What happened to ex student of mine? I told her to go. She's a homemaker, and so she takes care of the baby, the baby and the stepdaughters. So she has some time. So she made sure every day she would meditate, and she says she follows the schedule where she keep on increasing every day. And she said, amazing. A year and a half later, she just got so far along. That's incredible. So it's a matter of doing every day. Trước một đệ tử trước của thầy vậy đó. Người ngoại quốc tin thầy, thành ra có thời giờ ở nhà mỗi ngày ngồi thêm một tí. Một năm rưỡi sau có nó trời ơi, năm rưỡi sau người nó hoàn toàn đổi. Cái tiến bộ để tưởng tượng. It's amazing. You do it every day. Okay, and it's a mental condition and also physical conditioning. Vì thêm một tí mỗi ngày như vậy khiến cái thân càng ngày mỗi ngày nó mạnh thêm. Every day you're improving physically as well as mentally. That's how amazing Chan is. Cái vì thiền nó giản dị như vậy. Ngồi thêm một tí mỗi ngày nó đang tiến bộ với cái thân và cái tâm của mình khỏe hơn, và cái óc mình nó sáng hơn. Your body gets stronger, your mind gets clearer. Okay? I would not be afraid. Okay, there's a price to pay. Okay, if you're willing to do it, and if your doctor says it's no danger, then I would go for it. Okay, and don't sue him, please. Okay, you sue us, we have no money, so we're not afraid. All right, any other questions? And now for you, Mary Jo, you still have pain in your, where? Okay, also you see that the same principle. It's very, very good thing. It's clearing those issues of your legs. But you probably have an injury, something there, right? That's why it's so serious. Yes? No? The right side? Okay. Yeah, that's the nice thing about Chan, by the way. It naturally fixes things inside throughout your body. Cái thiền nó lợi lắm, nó rất là đặc biệt là cái gì tự động cơ thể nó bệnh chỗ nào nó chữa trước. Wherever you have problems, it goes and fixes it throughout your entire body at the same time. Như cái bong bóng vậy đó. Nó vào khi nó chạy khắp tất cả mọi người, cái thân thể mình thành nó chữa hết tất cả thân thể mình. Okay, and what happens? You only aware of where the areas where you have the pain and discomfort, because that's where you have a problem. Thường thiền như vậy, cái chỗ mà nó đau là cái chỗ là cái chỗ cơ thể cái vị nó bị vấn đề. Okay, and that's fascinating about Chan. You do Chan long, you understand. Thầy thiền lâu thầy biết. It heals and all these. I would be very glad that it happened to your knee right there. It's fixing a problem that the doctors don't even know about. Even his orthopedic would not be able to describe. Okay. Yeah,
So Mary Jo says that she has a similar experience, got worried, so got and saw a chiropractor who immediately said, oh, it's misaligned. For them, anything is wrong because it's misalignment, okay? It makes sense, okay? It's misaligned somewhere. Could be there, it could be somewhere else. Who knows, okay? So did his treatment help? Okay, yeah. But then you continue to practice, right? Yeah, and it went away. Yeah. Đây thì cô này cô đi cái ông bẻ xương đó, nói là cái này tại vì cái xương đó bị trật khớp gì đó. Ai cũng nói với ông bẻ xương, người nào cũng nói trật khớp ấy. Thì cứ ngồi dậy, nó nói nhắc cái gì đó, phải đau mới tiến. In order to make progress, you must endure discomfort. You must endure pain. Thì mà muốn tiến bộ, phải nhận những cái khó chịu, nhận cái đau. Is it clear? That's a rule of thumb that cannot. That is fundamentally true. Cái đó là cái tập của cái thiền. There's no way around it. If you want to make progress, cái vị muốn tiến bộ thì phải nhận cái đau, phải nhận cái khó chịu. You have to endure the discomfort. You have to endure the pain if you want to make progress. But again, you endure discomfort and pain. Then thứ nhất là khuyên quý vị, nếu như mà cảm thấy khó chịu, cảm thấy đau, you should talk to us. If you worry, talk to us. We can advise you. So the training is under supervision. Cái này là dưới cái sự hướng dẫn chúng tôi, chứ không phải một cách mù quáng. Like that Caucasian gentleman, he decided to go off in his dome and then pick and choose whatever he wants to do. That's why he never have a real faith. That's when he got in trouble. He's very quick to quit. Thành này tu một mình nó khổ như vậy. Gặp khó khăn một cái là hoang mang là sợ là không tin ai đó, thành ra sẽ bỏ cuộc. Okay. And yet so close and yet so far away. Thì khi mà thấy mà tội nghiệp mà sắp tới nơi mà bỏ cuộc. Brings to mind what the Buddha said, and thầy nhớ là cái lời Phật dạy. Okay. It may be insulting, nhiều khi nó nghe hơi sắp tai một tí. Okay. But I've never been shy about saying things that are unpleasant to the ears. Thầy trước giờ nói có gì nói đấy, straight mind. Okay. I think I say what I'm talking about. Chỉ nói thôi chứ không có nghĩa phải hiểu, phải biết gì hết cả. The Buddha said, Đức Phật nói, there are two marks of stupidity. Có hai cái tướng của cái người mà người thiếu sáng suốt, người vô minh. Okay, the two marks of someone who is stupid. Okay, would you like to know, Tony? Yes. Sarah? Yes. Yes. Okay. Number one, the first mark, one way, one manifestation. Cái tướng cái người mà ngu đần là như vậy. He insists on doing something that cannot be done. Đòi làm cái gì mà không thể làm được. It's from the Buddha. It's not from me. Okay. So please don't shoot the messenger. He insists on doing something that cannot be done. So you recognize those people. Don't try to teach them. All right. And number two, what is the second mark? I forgot. The second mark is more interesting.
hiện tượng he's about to accomplish it and he quits. Nghĩa là sắp làm tới nơi rồi, ta bỏ cuộc. I saw so many such people in business, in real life. Tôi gặp biết bao nhiêu người như vậy, lúc làm trước làm việc. You get so close, and yet they quit. They're about to break through, and then they quit. Sắp thành công tới nơi, mà bỏ cuộc. Okay. So that's the world honor one said, nó vâng dạy như vậy. So we don't know, mình không biết được, but you see these people long enough, and you realize that they have the mind their own, so there's not much you can do for them. Nhiều khi người ta cái óc là như vậy thôi, mình không thể nào đòi hỏi hơn được nữa. Okay. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? One of our students, Shana, is in Korea right now. Một học trò của mình rồi vừa này, I think you know her, right? Yeah. Our famous Shana. Đang vô Đại Hàn ở bên đang qua về thăm nước bên Đại Hàn. And interestingly, the Korean people who meditate bên Đà Hàn, một cái vị thiền, you know what they do? They do the Hua Tou. Hua Tou là tham khởi đầu. Everyone in Korea who meditates does the Hua Tou. Người bên Đà Hàn mà họ thiền, họ đều tu tham khởi đầu. What is this Hua Tou? Hua Tou is Chinese for word head. Tham khởi đầu thì là gọi là cái cách tham thiền. Okay, tham thiền là một cái pháp môn thiền mà trong người Á Châu mình rất là nổi tiếng. It's very famous chant or meditation technique in Asia. Okay, the Asians really made it very famous. Okay, bên Á Châu mới nổi tiếng. In China, Japan, Korea, bên Trung Quốc, bên Nhật Bản, bên Đại Hàn, very famous. Okay, Taiwan, let's not forget Taiwan because they do get upset. Bên Đài Loan cũng vậy, they're very famous. So if you do chant and they said what kind of method you using, thành trong cái thiền tông á, mà người ta hỏi với nhau đó là bác tu thiền á, phương pháp bác là pháp môn là gì vậy? Và bác là tôi tham thiền, ai cũng tắt lửa cho bác chắc là giỏi lắm. So if they say that you do Hua Tou in chant, they say wow, you must be advanced, you must be a superior meditator. Okay, it's true. Cái phương pháp nó rất là khó tu, very difficult. So what is it? Đó là cái gì? It's the Japanese call it Kon. Về tiếng người Nhật gọi là công án. Okay, Kon, the Chinese cung án, cung án, right? Cung án. Okay, it's a meditation topic. Cái đó gọi là một cái đề mục của thiền. So your teacher gives you. That's, by the way, that's Caucasian. I don't think they do Hua Tou over there. They wouldn't be able to do Hua Tou. No, I don't think that master understands Hua Tou. No, yeah, never mind. So the master, your teacher, gives you this topic. Thầy đó, khi mà truyền tham khởi đầu quý vị, là truyền một cái công án, là một cái đề mục. It's a topic. For example, one such, it's something you sit there and you ponder. Khi mình ngồi thiền, ngồi đó mà ngồi mà quán đó, tham người là quán tưởng. So the Chan Hua Tou, Chan is you sit there and contemplate and you ponder about this topic. Ngồi đó suy nghĩ. All right?
why am I teaching you Hua Tou? Thầy dạy cái điều Hua Tou làm gì? It's not for you. I don't recommend you do it. Tôi cũng khuyên cái gì. Would you like to learn? Do you want to learn? To impress people? Because trust me, when you meditate and you run into these Asians, and they say, what do you learn? This Chan guy in Rosemead, he teach you Hua Tou? You say, no. They say, oh, he's low level. Don't go back there. Thành thầy phải nói trước cái vị, đằng sau khi gặp những người học người tu thiền khác mà nói là ông thầy mà đằng Rosemead đó, ông dạy có tham thọ đầu, quý vị có dạy không? Mà quý vị là không, ông có dạy. Nói thôi đừng có trở lại, ông thầy trình độ thấp lắm. Okay. So I need to teach you a little bit about the Hua Tou so that you don't have to lose face. Vậy quý vị sẽ sơ, quý vị khỏi mất mặt. So what do you do? What are the topics? Những cái đề mục là sao? It says, for example, it says, what is your original face before you were born? Một cái nổi tiếng tham thọ đầu của bên người Hoa. This is Chinese, very famous Chinese Hua Tou. Cung à? Okay. This is from the 6th page. Đây là thời ngài Lục Tổ. It says, what is your original face before you were born? Trước khi quý vị sanh ra, diện mục quý vị là ai? Là mặt mày quý vị là ai? Okay. You got it? Well, how do you look like before you were born? Why you look at me like that? I don't know either. Thành đâu có biết đâu. Maybe you had horns, you có sừng. Yeah? Horns, sẵn, with a trident. Như cái là làm quỷ đó, đâu có biết được. What do we know? So that's why we sit there and bắt đầu ngồi suy nghĩ, wonder about what I look like. Okay? Who was I before I was born? Trước khi tôi sinh ra tôi là ai? What's another topic? Một đề mục khác. Another topic is what is sound of one hand clapping? Is one of my favorites. Một cái đề mục thầy thích đó là vỗ tay. Cái âm thanh của một cái bàn tay vỗ là gì? Vỗ tay có một bàn tay thôi. Thì âm thanh nó là gì? What is sound of one hand clapping? In fact, there is a very famous story about that. Thì ra có một cái công án rất là nổi tiếng về cái chuyện này. Okay. There is famous Chan master. Hồi xưa có một cái vị thiền sư rất là nổi tiếng. He had so many students. Dạy biết bao nhiêu người đệ tử. They used to stay with them at the Chan monastery. Hồi đó họ ở chung với ông sư phụ họ tu ở cái thiền viện đó. And he is a young boy. Okay. Còn cái đứa trẻ này, ông trẻ vào thiền tu rồi. And he came his master and said, Master, okay, teach me how to do Chan. Tôi gặp sư phụ, nói sư phụ dạy cho con thiền. And back then, not everyone there's cung an từ xưa và ai cũng có theo tu tham thiền đâu. So this master says, well, since you are bright, you're learning Chan such an early age, I'm going to teach you cung an, Hua Tou. Ông nói bây giờ con đã trẻ nhưng mà biết vào thiền tu là con căn cơ cao lắm. Không sợ, không bỏ đi là không sợ, chạy đi là căn cơ cũng có tí căn cơ. Như thầy dạy con một cái tham thọ đầu. Okay. So he says, what is the sound of one hand clapping? Thì nói là con về con tham, go back and contemplate this. Về mà tham cái đề mục này là cái âm thanh của một bàn tay mà vỗ đó là nó là sao? Okay. So this boy is very, very, very good student. Cái thằng nhỏ này nó thông minh như sao. He immediately went back to his room. Trở về lại cái phòng. He sat there. Ngồi xuống. And he said, what is? And he started asking himself, bắt đầu về phòng. This is how you do the Hua Tou. Tham thiền là như vậy đó. Ngồi đó nghe chưa? Okay. I'm sure he was sitting in full lotus mind you. Okay. Thầy cảm đoan cái vị thời xưa đó, người ta ngồi là ngồi kiết già. Okay. There's no questions about it. They used to all sit in full lotus. Hồi xưa ai cũng ngồi kiết già.
Get it? You get the drift? Yes? Okay, never mind. We go easy on you modern day people. Đời nay cái vị căn cơ nó hơi yếu một tí, thành chúng tôi rất là kiên nhẫn. Be patient with you. Okay. 30 more seconds today. Okay? All right. So, set full lotus and says, what is the sound of one hand clapping? Ngồi suy nghĩ, bàn tay vỗ, âm thanh nó ra sao hết? Okay. And he meditate, ngồi. And that's what you do to Hua Tou. Cái tham thờ đầu như vậy thôi. He said, what is sound of hand clapping? What is sound? Ngồi mà hỏi, you ask yourself the topic. Mới gọi là tham thiền. Tại mình ngồi mình tự hỏi lấy cái âm thanh của một bàn tay nó vỗ tay là ra sao? Chỉ cái hỏi như vậy. So you ask, by the way. The way my master explains the Hua Tou, I don't like the way I disagree the way he explains. Ngài tiến hóa với ngài dạy tham thờ độ, ngài dạy khác thầy dạy. I do it differently. But then again, he's a better teacher, so don't ignore my instruction. Ngài tiến hóa trình độ ngài cao hơn thầy, nên cái gì tin ngài để đừng có tin ngài, okay? But I insist on teaching in my way because he's dead already, okay? Ông chết rồi, nên bây giờ tôi muốn dạy kệ thầy, okay? You don't like it, you go learn his way. I don't care, okay? Thầy đâu bây giờ ngày càng già càng cứng đầu. Ông dạy cách thầy, thầy dạy cách thầy. Cách ông thầy dạy cách thầy, okay? If you practice his way, I practice it, I went crazy. I said, this is not working for me. Thầy tu phương pháp này tiến hóa dạy. Mà thầy tu thấy sau phải bỏ cuộc, tại vì nó đi tới đâu ấy. I got nowhere. I feel much better doing it my way, okay? Sao? She just came from the kitchen, you can tell. Còn đeo cái she wears the kitchen 5 precept. She wears the kitchen 5 precept sash. That's how the Japanese wear that. Bên người Nhật cái ngủ y người ta như vậy nghe. They wear, you know that? Do you see that? Yeah, it's kind of strange. It's like a apron, a kitchen apron. More like an armor in front of you, okay? Like a bulletproof vest or something, Kevlar. Yeah. Anyway, see now she's moving. Yesterday she was stiff like a log. Ngày hôm qua cô cứng ngắc, bây giờ nhúc nhích, cựa quậy đủ thứ hết, ngồi lui ngồi tới, nghiêng lui nghiêng tới. Yeah. Anyway, so I did the way that he's explained and it didn't work. So now after all these years I gave up and said I'm going to try a different way. I'm going to teach you a different way, see if it works. And bây giờ thầy sau nhiều năm thầy tu hoài mới biết tới đâu, thầy cuối cùng thầy bỏ cuộc, thầy tu phương pháp khác. But you're welcome to try it his way, okay? I don't want him to go and scold me. Anyway, so he said, this is the Hua Tou. The Hua Tou, cái tham thờ đầu, người Trung Hoa không hiểu. The way that the Chinese explain it, it's too confusing. Very simple. You sit there and you ask yourself that one question. Cái tham thờ đầu rất là giản dị. It's not complicated at all. You sit there, you say, what is the sound of one hand clapping? Okay? Cái gì ngồi cái từ hỏi đó, từ suy nghĩ đó, hỏi là quán đó, ta gọi là quán. Từ Việt Nam những cái chữ quán là cái gì người ta không hiểu đó nha. Quán là ngồi hỏi thôi. You only think about it. That's it. You think one thought. Quán là suy nghĩ một cái tư tưởng thôi, là một bàn tay mà vỗ là ra sao, âm thanh nó ra sao. Don't go to second thought. If you go to second thought, like my master explained, what is the sound? This is how we explain it. Nhưng Ngài Tiến Hóa, I'm going to make fun of him now. Sometimes he hits me on the head. He did it before, you know. You look when we first started. He hit me on the head. Yeah. I didn't like it. But then I stopped immediately. Hồi trước thầy lúc đầu tu mà lộn xộn, còn ký đầu á. Okay. Anyway, so but my master would explain the way he explains this. Ngài Tiến Hóa Ngài giảng như vậy. He says,
What is the sound? You ask yourself, what is the sound of hand clapping? Cái vị ngồi, cái vị nghĩ, suy nghĩ, một bàn tay nó vỗ là sao? Âm thanh nó là sao? Okay. And then he would say, but how can I make a sound with only one hand? Làm sao tôi có thể tạo âm thanh bằng một bàn tay được hả con? Bộ bàn tay sao nó có âm thanh được? How do you make it? So he said, but how can a sound can be made with one hand? Is it because có lẽ là tại vì so you see my point. Quý vị thấy cách thầy, cái ý thầy muốn nói là now you have second thought. Cái tư tưởng đầu tiên là what is the sound one hand? The first thought is what is sound one hand. Number two, but how can you possibly make one sound? Okay, cái tư tưởng cái gì, làm sao có thể có âm thanh được nếu một bàn tay sao có âm thanh được? That's two thoughts. That's not Hua Tou. Cái đó không phải là tham thờ đâu. So he keeps on, the way he explains it, he sits there and you try to explain or rationalize why is it. Thành cách mà ông giảng tham thờ đầu, ông giảng là cái vị ngồi đó ông suy nghĩ là suy luận ra tại sao âm thanh nó sẽ ra sao. Nghe rõ không? Cái đó không phải là tham thờ đầu. To me, it's not Hua Tou. That's why it didn't work for me. Okay? It would not work for you either. Trust me. You sit there, you ngồi đó mà suy nghĩ là chết. Đó không phải là tham thờ đầu. The Hua Tou, and this is for the internet people as well. Okay? Thầy dạy cái vị tham thờ đầu cho rõ ràng. Hua Tou, you stop at one thought only. Chỉ ngồi nghĩ một câu hỏi thôi. One thought. What is the sound of one hand clapping? Tham thờ đầu, cái tham thiền của người thiền tông, người Hoa đó, người Á Đông mình đó, là suy nghĩ một cái tư tưởng thôi, là bằng một bàn tay mà vỗ đó, âm thanh nó là gì thôi. Chỉ nghĩ đó thôi, không được nghĩ cái tư tưởng thứ nhì. You don't have a second thought. That's called the Hua Tou. Tham thiền là như vậy. Hiểu chưa? If anyone goes second thought, you're derailing yourself. For example, when the Chinese six patriarchs, famous Hua Tou, như ngài Lục Tổ mà gọi là cái diện mục bổn lai diện mục ta là gì, là cái mặt cái vị đó là gì trước khi mà sinh ra đó. Tiếng Hoa và tiếng Hán gọi là bổn lai diện mục là ai. Okay. What is your original face when you were born? Remember that Hua Tou six patriarch? The way he explains that, what is my original face before I was born? But wait a minute. My father is the one who gave birth to me, and my mother is the one who gave birth to me. Is it the case that I and them have something that will shape my face or whatever? See, you thinking thoughts. That's wrong. That's not Hua Tou. He's not a specialist in Hua Tou, by the way. Is that clear? Because you're thinking, you're sitting, you're thinking, that's not meditation. That's against the principles of meditation. That's why it didn't work for me. You got that? Meditation is no thinking. Thành ra, Ngài Tiên Hóa Ngài giảng, thầy không đồng ý chỗ Ngài nói cái đó là nếu như bổn lai diện mục tôi là ai đó, thì ông nói tiếp, có lẽ là tại vì có liên quan tới cha mẹ mình không? Tại cha mình là cho mình cái chủng tử, mẹ mình là cho mình cái chủng tử. Cái đó ngồi suy nghĩ những cái đó, những cái tư tưởng mà ngồi suy nghĩ như vậy là không phải là thiền, là bắt đầu là loạn tưởng, là chết ngắt. Cái gì mà theo con đường nó sẽ lạc đường. You follow your streams of thoughts, trying to understand, you're dead. Doesn't work. Okay, so you sit there and say, what is my original face before I was born? Thành cái vị ngồi đó là bổn lai diện mục là ai? Chỉ giữ một cái tư tưởng đó thôi. And you ask yourself, what is my original face before I was born? Bổn lai diện mục là ai? Bổn lai diện mục là ai? Giữ một cái tư tưởng đó thôi. Không được có tư tưởng gì. You throw away any other thoughts. Bất cứ tư tưởng khác nó len vào, thảy nó ra. Nghe rõ không? Cái đó là tham thờ đầu. That is the Hua Tou. So what is one sound, one hand clapping? You ask yourself only that. Chỉ hỏi một câu hỏi đó thôi. Một âm thanh, bàn tay nó vỗ là âm thanh nó gì? Nó ra sao? Okay?
See, now she's interested because she doesn't have any memory. Cái bà này không nhớ, mình thích cái tham ta đầu. Yes. Diện mục là cái mặt của mình. Cái mặt mình. Trước khi mình sai, trước khi mình sinh ra, cái mặt mình là nó ra sao? Cái mặt mình nó ra sao? Trước khi mình sinh ra, nó cái mặt cô như vậy. Trước khi mình sinh ra, cái mặt mình là cái gì? Chỉ giữ như vậy thôi. Chỉ hỏi câu hỏi vậy thôi. Hỏi một câu vậy thôi. Ok. Mà câu hỏi như vậy sẽ giác ngộ được. Ok. And so this boy he came back to his room. Thằng nhỏ này nó về trong thiền sinh là về ngồi. He said, what is that sound I am clapping? Cái âm thanh của một bàn tay vỗ là gì? And he came back, saw his master, gặp em sau xin gặp lại sư phụ. Master, I got it. Okay, sư phụ, rồi, con không biết rồi. So the master says, what? Sư phụ hỏi, âm thanh là gì? He says, the flute, tiếng sáo thổi. Master says, no. Sư phụ nói, trật. He said, so went back. Ông sư phụ nói, con trả lời trật rồi. Thằng nhỏ nó trở về. Ngày hôm sau trở lại, then he went back to his room, meditated, he came back, saw his master. I got it. Sư phụ, con có it. What is it? Âm thanh là gì? Tú cao béo. No. Thằng nhỏ kéo cái cánh ra, có cái công. Sư phụ nói, so, really? So he went on and on. Ngày nào cũng chạy tới nó đầy sư phụ. Every single day he came back and bothered the heck out of his master. I got it. Ngày nào cũng vậy. How tough the boy is. Thằng nhỏ nó dễ sợ. Ngày nào cũng đòi nó. I got it. Okay. And his master patiently, okay, what is it? No. Ngày nào cũng trả lời không. Keep him. Going on for a year. Cả năm trời nữa. Thằng nhóc dễ sợ. How scary the boy was. Okay? Finally, sư phụ says, get out of here. Sư phụ nói, đi ra, đừng làm phiền. Don't bother me anymore. And so the boy went away. Thằng nhỏ nó bỏ chùa nó đi. And he went to the mountain, vào núi. Ngồi. Thắc mắc hỏi một câu thôi. What is sound I am clapping? Bằng bàn tay nó vỗ đó. Âm thanh nó ra sao? Okay? For years he sat in the mountain. Năm này năm nó ngồi trong rừng. Okay? Nó ngồi suy nghĩ. Âm thanh của bàn tay nó vỗ là cái gì? Một tư tưởng đó. He kept that one thought. What is sound I am clapping? Chỉ ngồi hỏi một câu hỏi, tự đặt câu hỏi. You ask yourself the one thought. That's all. You ask yourself this question. Is it clear? Nghe rõ không? Cái tham ta đầu như vậy. And then you do that, you have something else that happens. I'm not going to tell you yet. Lúc mà quý vị hỏi như một thời gian nó có một chuyện nó xảy ra. Wonderful thing that happens. Mà thầy nói quý vị. Okay. When you have that, you come and ask me. Lúc đó quý vị tới đó, come back and say, oh master, I got something interesting. Thế nên quý vị người nào mà tu tham ta đầu cứ tới nó gặp cảnh giới nó là lạ, tôi hỏi thầy có phải cái cảnh giới này thầy nói không? No. Okay, that's instruction. Dạy chỉ chừng đó thôi. Keep them. They will teach you full lotus and teach you breathing, tan tiện. Rồi đó có dạy cái gì là xếp bằng hoặc là ngồi đắn đi hoặc là khí nó chạy hoặc là spasm. No, you sit there. One instruction. What is the sound of one hand clapping? Chỉ ngồi dạy một bài học như vậy. Thành cái tham từ đầu nó khó. That's why it's so difficult. You see that? That's why it's scary because the only instruction you get is this is your công an. Get out of here. Thành cái tham từ đầu tu như vậy. Con về con quán cái này thôi. Đi. Không có dạy gì khác. They don't teach you anything else. Nothing. So most people quit. Tất cả mọi người bỏ cuộc, just like me. Okay, so
this boy here ask himself a question every single day for years. Thằng nhỏ vào rừng nó ngồi, nó tự hỏi câu hỏi đó. Cái âm thanh một bàn tay vỗ là gì? Âm thanh một bàn tay vỗ. Cả ngày nó hỏi all day and night. Hỏi một câu thôi. Nghe, cái đó gọi là tham thiền. Cái đó mới là gọi tham thiền. That is called Chán Hoa Tou. Is that clear? Xin. That's how you do Hoa Tou. Tham thở đầu chừng thôi, chỉ ngồi đó mà hỏi một câu thôi, không làm gì khác. Trước khi sinh ra cái mặt tôi là ra sao? Hoặc âm thanh một bàn tay vỗ là ra sao? Hoặc là ai là người niệm Phật? Cái này rất là nổi tiếng. Ngài Hư Vân người dạy ai là người niệm Phật? Chỉ hỏi một câu vậy thôi. Okay? And one day he said, that's it. Ngày kia thằng nhỏ nó tham được. He got it. Okay? He got it. Đứng dậy. Went back to his master. Tới tìm ông thầy. Okay? Walked in, đi vào. Look his master. He said, Master, I've got it. Thì bước vào gặp sư phụ. Điềm đạm bước vào ngồi sư phụ, ngồi xuống xếp bằng lại nói, sư phụ ơi, sư phụ, con biết rồi. The master said, sư phụ nói sao? If you got it right, you can go to lunch. If you don't get it right, you sit here and you contemplate. What did he say? What did he say? What did he say? Anh cái này một cái tham thái độ để điều mục mới. Nếu người nào trả lời được đúng thì có quyền đi ăn trưa. Người nào không trả lời được phải ngồi để ngồi tham cái đó. What did the master say? What did the master say? Người sư phụ nói gì? Điếu. Come on. Come on. Xỉn. Well, sư phụ nói sao? What did the master say? What do you think the master said? Cái vị nghĩ của sư phụ nói gì? Không biết, ngồi đó tham này, sit there meditate. Sarah. Okay. Chán Hoa Tou. Okay. When you do Hoa Tou, don't shake your shoulders. Don't shrug your shoulders. No. Thì ông sư phụ đó, lúc mà thằng nhỏ nó trở về đó, sư phụ con biết rồi. Cái âm thanh một bàn tay nó vỗ là gì? Con biết rồi. Sư phụ cũng trả lời sao? Mà nếu không trả lời được thầy phải ngồi đó tham chứ đừng ăn trưa nữa. Cái cô kia, trả lời sao? Trả lời sao? Ok, this side, they're not going. Cái nhóm này không ăn trưa. Okay. Ông sư phụ trả lời sao? Khi thằng nhỏ nó tham biết bao nhiêu năm trời nó tới, sư phụ gì nó, sư phụ con biết rồi. Ông sư nói hả? What did his master say? Cái bác sau thiền. Phải biết không? Anyone? No sound. No sound. Okay, you can do only half of a lunch. How about you do the two of you? It can be combined answer. I accept a combined answer. That's correct. No. You. The master says. You want to hear? Cứ muốn nghe không hay là you sit here and chant Hoa Tou? Cái gì muốn nghe cách trả lời của thầy hay là muốn ngồi để tham cái đề mục đó? Who wants to hear the answer? Ai muốn nghe thầy trả lời giơ tay lên. 1, 2, 3, 4. You are cowards. Quý vị là đồ nhát, lười biếng.
cá, được ăn được 3/4 bát. She almost got it 3/4 of a bowl. The master says, you want to know? You really want to know? You sure you don't want to find out for yourself? Yes, sir. No. Stay here. You want, quý vị muốn nghe là quý vị muốn ngồi tham cho nó ra. Huh? Yes? No hands? No hands? The master says, sư phụ nói, yes, yes. Sư phụ nói, đúng, đúng. That's what happened. Why is that? Tại sao như vậy? If you do the Hua Tou, when you succeed doing the Hua Tou, your teacher knows right. You don't need to give an answer because there's no answer. Một khi mà quý vị tham mà tham xong rồi đó, tham xong cái tham cả đầu rồi đó, là ông sư phụ biết này, không thể gạt ông sư phụ. You cannot fool your master when you do the Hua Tou. The master knows. The real master, your child master knows. He recognizes you. You got it. You don't have to tell me anything. Không cần nói nữa. Mà gọi là tâm ấn thì chứ. Tâm nhìn nhau thôi. It's called mind seal. He look at you and say, that's it. Don't need to say anything. Không cần nói nữa. That's what it's called ý xin, in xin. Tâm ấn như vậy. Là cái tâm nhìn ra nhau, thấy ra nhau. Đúng. Không cần nói. Không thể nói. Hiểu chưa? So bà này cũng khôn. Pretty smart woman. So the master, yes. That's it. That's the sound of one hand clapping. It remains a mystery for all of you. We're not going to tell you. Try to cheat me. Cái gì cố tin gạt thầy để cho thầy cái gì lời đáp không có đâu, khó lắm. We keep secrets, these things, secrets. Phải giữ bí mật đấy. That's why we can continue to teach the same Hua Tou. What is the sound one hand clapping? Okay, sounds good. Okay, that's what you can do. Okay, next time come to the temple, try that. Lần sau mà tới chùa ngồi tham tự nó ra sao? Ai là người niệm Phật? Một bàn tay vỗ là ra sao? Bận lai diện mục là ai? You can choose any topic, any of the 3 topics. What is the original face before you're born? Who's reciting the Buddha's name? What is the sound of one hand clapping? And see for fun next time. Okay? All right. And don't think, đừng có suy nghĩ. You only ask one question. Chỉ ngồi hỏi một câu hỏi thôi. You ask one question only and drop everything else. Xả hết tất cả tư tưởng khác. Okay? Cái đó là tham thờ đầu của Lưu Sơn Tự. It's different from his Hua Tou. Okay? Rồi. Let's go to lunch. Mời quý vị dùng trưa.